giả, bởi vì chương trình đã bắt đầu livestream rồi anh ạ. Chào mọi người. quay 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 remote rồi. Xin chào tất cả các bạn đang theo dõi Talkspace số tháng 10 ngày hôm nay. Mình là Thanh Hà, host thường trực của Talkspace. Và lời đầu tiên mình xin được cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quý báu vào một buổi cuối tuần để lắng nghe cuộc trò chuyện của VSNE và khách mời. Qua 3 số vừa rồi thì VSNE và Talkspace đã nhận được rất là nhiều thiện cảm và sự ủng hộ của các bạn khán giả, và điều đó như là được tiếp thêm rất là nhiều năng lượng để chúng mình tiếp tục kết nối những người Việt trẻ Nam Châu và truyền cảm hứng sống tích cực và truyền cảm hứng lập nghiệp đến cho những người khác, những người trẻ khác trên toàn cầu. Và ngày hôm nay thì VSNE Talkspace rất hân hạnh được nói trò chuyện cùng anh Vũ Hoang Anh, là co-founder và CEO của Avocode, một công ty phần mềm đã được rót vốn hơn 725.000 đô la Mỹ từ 500 startups tại Silicon Valley tại Mỹ. Hành trình mà anh Vũ Hoang Anh là một Việt kiều được lớn lên tại Cộng hòa Séc và đã có một niềm đam mê cháy bỏng về việc khởi nghiệp từ khi còn là sinh viên. Và câu chuyện anh từ đất nước Séc đạt được một American Dream là đặt chân tới Silicon Valley chắc hẳn sẽ là một câu chuyện thú vị mà ngày hôm nay mình cũng rất là mong muốn anh Hoang Anh chia sẻ câu chuyện này và truyền thêm nhiều cảm hứng đến cho rất nhiều bạn trẻ tại Séc nói chung cũng như tại châu Âu nói riêng và tại Việt Nam nữa, có thêm nhiều động lực để làm thế nào để có thể bước tới Silicon Valley như anh Vũ Hoang Anh. Và em xin được phép anh Vũ Hoang Anh xin được gửi lời chào đến các bạn và giới thiệu về bản thân mình một chút cho các bạn khán giả được biết được không ạ? Anh cảm ơn Hà for the introduction. Mình cũng tức là Hà hỏi mình là có thể nói bằng tiếng Việt, nên mình sẽ thử cố gắng nói bằng tiếng Việt để xem nói như thế nào, và để xem nếu mà thỉnh thoảng mình sẽ thử tức là sẽ có vài câu tiếng Anh hoặc là cả sentence tiếng Anh thì I hope that's okay. Để cho mình introduce myself, mình tên là Vũ Hoang Anh và mình là co-founder và CEO của công ty gọi là Avocode. Avocode là công ty thứ 3 của mình, và mình đã bắt đầu từ lúc trẻ, đã bắt đầu tức là mình bắt đầu started a company and being a entrepreneur từ lúc 17-18 tuổi rồi, mà lúc đầu mình chỉ là graphic designer mà làm đồ họa cho các website hoặc là application, và mình cũng là college dropout, nó cái từ I hope everyone understand, and yeah, so they like a quick introduction của Hoang Anh. Yeah. Very good introduction in Vietnamese, right? Em thấy anh nói tiếng Việt rất là tốt mà. Em rất là mong là tiếp tục sau buổi talk ngày hôm nay nữa thì anh tiếp tục cái câu chuyện của anh có thể truyền đến rất là nhiều bạn trẻ người Việt nữa. Và yeah, college dropouts like every are the famous guys in the world, right? Okay. Em được biết là Avocode đến nay là đã được 6 năm rồi đúng không anh? Đúng rồi, anh được năm nay là năm thứ 5. 5 năm. Dạ. Tại vì trên LinkedIn của anh có để là trước đó anh làm Head of Marketing 1 năm, sau đó thì anh làm nó cũng tức là cái công ty Avocode này, cái công ty thứ 3 này, nó cũng chỉ là tức là cái công ty tiếp tục từ cái công ty thứ trước, nên nó hơi tức là không biết là lúc nào mình bắt đầu làm và lúc nào có founded, cái công ty đấy được founded, nhưng mà nó cũng tức là nếu mà theo legal thì là 5 năm, nhưng mà anh nghĩ là cũng có thể mình làm trước khi đấy mình đã bắt đầu làm started building Avocode rồi. Yeah.
Dạ, em xin được phép nói chuyện với cả các bạn khán giả một chút ạ. Bởi vì là chương trình này là của chúng mình là chương trình tương tác. Mình là người cầu nối để kết nối anh Hoàng Anh đến tất cả mọi người. Vì vậy nên là trong quá trình xuyên suốt chương trình này, nếu như các bạn mà có câu hỏi, thắc mắc mà muốn được anh Hoàng Anh trả lời thì các bạn hãy để ở phía dưới comment để phần sau của chương trình anh Hoàng Anh có thể được trả lời và có thể có những cái kinh nghiệm để đi xin vốn hoặc là kinh nghiệm làm thế nào để xây dựng một công ty đã đến nay đã được hơn 6 năm rồi và nó phát triển bền vững, thì các bạn có thể để lại phía dưới comment cho chúng mình được biết là nhé. Thì cho em hỏi anh câu đầu tiên là Avocode, thì thực ra anh là một người hiểu rõ nhất về Avocode rồi, nhưng với rất là nhiều khán giả xem chương trình này có thể cũng chưa được biết rõ lắm Avocode là công ty làm về gì hay là như thế nào. Thì để giới thiệu về Avocode cho những người không biết gì về code hay là không biết gì về design, anh giới thiệu về Avocode như thế nào ạ? Tức là công ty Avocode thì cái vision của bọn em thì là nó là làm design, tức là làm đồ họa, hoặc là anh không biết tiếng Việt nó gọi như là overall design, make it more open, tức là làm design làm sao mà nhiều người tham gia được và nhiều người có thể vào được, vào tham gia cái quá trình design. Bởi vì bây giờ nhá, là ngày xưa là có website hoặc có application là công ty đấy, tức là tức là make it win. Nhưng mà nowadays having an application or website is not enough, and having a really good design experience is very important. So that's why I believe, or we believe that design is a collaboration, and why design is so important. And that's why we make design, we're trying to make design more open, and more open not only to the designers, but also to developers, người viết code, developers, copywriters, người viết copy, and other stakeholders within the company to be a part of that design process. So we're a collaboration platform for designers to share their work with everyone else in the company, so they can be a part of the design process. They contribute. They can, get developers can get data out of the design. Copywriters can collaborate with designers on the copywriting, and stakeholders and leave comments on top of the design. So we're integrating with design tools and making a platform for a team to collaborate. Wow. Tức là như vậy thì Avocode như là một cái platform, tức là theo như em hiểu thì là Avocode là một cái platform dành cho tất cả mọi người tham gia vào quá trình thiết kế của một sản phẩm, chẳng hạn như là một cái app điện thoại chẳng hạn. Để thiết kế từ đầu đến cuối là cần một sự tham gia của cả bên thiết kế, của cả bên làm về lập trình, rồi cả copywriter, rồi project manager, tức là mỗi người sẽ đóng, tức là trong một cái stage nhất định thì cái role của mọi người sẽ rất là khác nhau. Và nhưng mà như kiểu trước khi mà có Avocode ấy, thì mọi người sẽ nói chuyện rất là riêng lẻ, khi mà mọi người chẳng hạn như là design làm xong rồi sau đó phải đưa cho người khác xem là sau đó thì mới comment, rồi sau đó mới sửa lại, thì nó rất là mất nhiều thời gian. Tuy nhiên thì khi mà mình có một cái platform để tất cả mọi người cùng nói chuyện trên cùng một cái platform như vậy thì sẽ rất là dễ để communicate với nhau, đúng không anh? Và nó đúng làm rồi, cho đúng như thế. Tại vì cái nếu mà designer ấy, người mà làm design ấy, thì nếu mà người ta làm một mình ấy thì cái result không bao giờ nó có thể tốt bằng, tức là cái design nó quan trọng là nhiều người contribute, nhiều người collaborate, thì cái end result design experience nó sẽ tốt hơn. Và mình vì mình nhìn là screen design, tức là screen ấy, tức là TV hoặc là máy tính hoặc là điện thoại, là one of the most important part of our lives, a screen. And that's why experience on that screen is so important. Yeah, very good. Thế tại sao
Tại sao lại là có tên Avocode ở đây? Anh có phải là người thích ăn quả bơ không? Không, anh thì không không thích ăn quả bơ, nhưng mà tức là có ăn nhiều quả bơ, nhưng mà không phải là vì mình thích ăn quả bơ thì mình đặt tên avocado. Tức là nó cũng không anh, bọn anh thì muốn có một cái tên mà có cái gì đấy ở trong tên, từ cái thực vật hoặc là quả hoặc là con vật hoặc là cái gì, thì bọn anh ngồi xong rồi mới came up with that name, là có avocado và code. Tại vì lúc đầu avocado chỉ help designers, developers collaborate, nhưng mà nowadays nó cũng involves other roles within the company, like project managers or copywriters. Thế có phải là tiêu chí để vào được Avocode có phải là một người thích hoa quả hay là especially avocado? Sometimes Bọn mình có một cái câu ở trong during the hiring process, what what way do you like to eat avocado the most? there's no correct answers to that. But it's just more about your creativity and getting to know your personality. Dạ. Vâng. Và trước chương trình này thì em đã post rất là nhiều người đã dành câu hỏi cho anh, và đây là rất là nhiều. Trong số đó thì mọi người rất là muốn lắng nghe cái chặng đường để anh có thể come up with Avocode. Thì anh có thể kể lại cho bọn em câu chuyện từ đầu, tại sao anh lại come up with that idea, và động lực nào? What was your motivation to build up a software company? Yeah. That's a good question, and it's always fun to look back or realize, because you never realize what you're doing when that moment is happening. So I wasn't realizing that was really when we came up with an idea of Avocode. We actually didn't really even in order to get the whole story, we have to go way back in time. So I met my co-founders through sort of like a meetup, where it wasn't really about meeting co-founders. It was around, hey, I'm doing design, you're doing development, we can work together. Let's build some projects. That's eventually how that all motion started. We started working on clients' projects, and eventually we thought it'd be a great idea to build something together, like your own product, and maybe make money out of that. So the first initial thought we came up with, we're gonna build an alarm clock where you have to pay $1 for every time you snooze. We never built it. It was on a hackathon. We never built it, but we built a different product during that hackathon, because we thought it was a dumb idea, and then just in the middle of the night we thought we're going to build something else. And then we built a Photoshop plugin that automatically translate layer styles. And that time Photoshop was very, very popular for web design, application design, and so on. And basically when we it was sort of like, yeah, that looks like a good idea. A very simple one. It was just a Photoshop plugin that did very, very, very simple thing. And when we launched it, got a serious success and made some money. And then we continue on building more and more Photoshop plugins. So we're not even talking about Avocode right now. We're talking about Photoshop plugins, helping designers and developers collaborate, even then. And then sort of like when we've had so many plugins, we thought, hey, maybe we can build something like, one platform where we bring all of the knowledge we have, and just, it was sort of like a very natural development of going from Photoshop plugins to building a platform. And that's sort of like how we came up with that idea. We sort of like a very iterative process. It took 2-3 years to even have an idea of Avocode, and it took so much more time to build so many other products before to even realize, hey, it would probably make sense to build something like
this way bigger than we already have. So that's the idea of how we had the idea, and there's a whole bunch of story of how we build that, and all kinds of crazy stories that happen on the way, but we can get to that later. But in terms of like meeting my co-founders, and I also see some of the people are asking that it's just all coincidence, I guess. Like it was so I guess like when it's just when you meet those people, and you start building and you see if it works or not. We've actually had a group of like 5 or 6 people that we initially started working together, and we considered all of us to be founders equally, which is not the way to do it. Having 7 founders, I would not recommend that. But we worked together, we realized with some of us it didn't work, and eventually we narrowed down the founding team to like 4 people of Avocode, and all the previous companies sort of like each of the founder or person just like dropped out of that group. So basically it's and the relationship you're going to have with your founders is a very, very intense relationship. You have to trust each other, you have to sort of like share and good and bad and all kinds of stuff. But meeting them, it's just really a process, and maybe you'll meet that founder at a meetup, or you'll meet at a conference or at a university, but really you have to work with them to see if it's going to work or not. Yeah, very long story đúng không anh? Sorry, yeah. Yeah. Câu chuyện để hình thành Avocode không chỉ là một sớm một chiều, từ một lúc bắt đầu đến lúc bây giờ hình thành, đó đã là một sản phẩm hoàn chỉnh. Tuy nhiên thì nghe cái chặng đường vừa rồi đã thấy là câu chuyện để tạo nên Avocode nó trải qua rất là nhiều stage khác nhau. Từ làm những cái sản phẩm rất là đơn thuần, ví dụ như alarm clock, mặc dù anh cũng không hiểu là cái đấy là cái idea đấy nó có make money hay không, rồi sau đó thì anh làm một cái CSS plugin cho cái Photoshop, rồi sau đó dần dần mới tạo thành một cái platform như Avocode hiện nay. Tức là cái motivation có thể là có rất là nhiều ở bên trong từ sau mỗi cái sản phẩm anh đã làm ra rồi. Tuy nhiên thì sâu hơn nữa, quay trở lại cái quá trình lần đầu tiên khi mà anh khởi nghiệp là từ năm 17-18 tuổi đúng không? 17-18 tuổi thì hồi đó thì anh còn đang là sinh viên đại học phải không anh? Lúc đấy anh còn là sinh viên học ở high school, chưa đến university. Ở university từ khoảng 18-19 tuổi anh mới lên university. Thế cái lúc anh học là anh học về ngành design à anh? Anh chọn cái ngành design ở Praha, nhưng mà tức là trước khi anh học, tức là anh lên university học design, anh đã biết nhiều hơn về design mà họ có thể dạy anh. Và trước khi tức là anh làm design, tức là cái trường high school thì nó là trường high school về physics, mathematics, tự nó cũng không có gì liên quan với design. Nhưng mà cái niềm đam mê về design của anh ấy xuất phát từ đâu? Kiểu khi nào mà anh cảm nhận được là anh rất là có đam mê về cái design đấy? Anh cũng không nhớ là tức là lúc nào, nhưng mà anh chỉ nhớ là tức là anh biết là anh có ông nội, và ông nội tức là rất thích chụp ảnh, nên anh mới bắt đầu chơi mấy Photoshop lúc những mùa hè anh được về Việt Nam, nên lúc mình bắt đầu chơi Photoshop thì mình có thể làm ảnh, xong rồi đến từ lúc làm ảnh làm graphic, xong từ graphic làm UI design, xong rồi eventually you find something you're gonna like doing, I guess. Và sau đó thì anh quyết định là vào đại học để tiếp tục đào sâu hơn kiến thức về design đúng không anh? Tuy nhiên thì cho em hỏi một chút là trong quá trình anh học đại học ấy thì nó có giúp ích được gì nhiều cho cái việc anh tạo nên Avocode hiện nay hay không? Tức là từ point of view
tức là học hoặc là kiến thức ấy thì chắc là cũng không có nhiều, nhưng mà anh nghĩ là học đại học thì nó có rất chi là nhiều cơ hội để mình gặp những người tức là cùng level, hoặc là cùng vision, hoặc là cùng cái cách suy nghĩ, thì mình có thể sau này mình làm cùng, hoặc là tìm founder, hoặc là tìm hire from university, tức là cái ecosystem và cái tại tức là các cái đại học thì anh nghĩ là tức là building relationship ở những cái đại học rất chi là is a beneficial from that point, so it makes sense. Và có thể là một trong những co-founder hiện nay của anh là những người mà anh đã gặp hồi anh học đại học, phải không? Đúng rồi, một co-founder anh gặp ở đại học, cùng học cùng nhau. Dạ, và em cũng được biết là anh đã quyết định bỏ học đại học để theo đuổi cái đam mê khởi nghiệp của mình. Thì anh có thể chia sẻ cho bọn em cùng biết là tại sao anh lại có cái quyết định đấy được không ạ? So if you are Vietnamese, you know that your parents will not approve, but it wasn't really a big decision that I just made. It's always everything in life, sort of like when something big happens, it's just a sequence. Hey, I have an exam today, but I also have a product to release, so I'm just going to release the product. And then you do that a few times, and eventually you're a college dropout, right? So it wasn't really something that I was weighing, sort of like, okay, if I don't study, it just happened. And that's how most of the stuff in life happens, right? They just, you make small decisions, and they eventually happen. So I don't want to be an advocate for dropping out of college, because I don't think it's a recipe for success. It's just how I did it. But there's so many other people that I admire. They went through Yale, they went through Cambridge, and they're also successful. So it's really just your choice of choosing where you want to go. And for everyone, it's unique. It doesn't have to be that you have to drop out of college to build a successful company. There are a few examples, right? But there's just one out of millions of those people. And even building a startup is not really it's not easy, but it's not also statistically maybe it's not for everyone, right? Because only a few out of one out, I don't know the statistics right now, but I know it's a very small number that eventually are going to become successful. Or even successful meaning that there's going to be an IPO, or you sell a company for for more than $1 billion. So that's sort of like how startups are now defined as unicorn stuff. But there is but that's really but maybe that's not the success you want. So you really want to ask yourself what you really want, and that sort of like answers a lot of questions for where you want to go, if you want to go drop out of college, or if you want to stay in college, or if you want to build a startup, or actually you want to work for someone who has already built a startup and be a number one employee, or work for a really big company. That's also okay, because big companies also have an impact on the world. So it's really about what you want. Em cũng được nghe câu trả lời của anh vừa rồi, và em rất là muốn hỏi thêm anh về cái anh có nói là nó là do sự lựa chọn của mình thôi, tức là không có câu trả lời nào là đúng hoàn toàn, và cũng không có câu trả lời nào là sai hoàn toàn. Không phải là tất cả mọi người thành công đều bỏ học, và cũng không phải là những người thành công đều là những người bỏ học, đúng không ạ? Thế nhưng mà trong cái quá trình mà anh đưa ra cái quyết định đấy, thì anh có cái criteria nào để make the decision easily, like trong cái quá trình mà... It's very circumstantial. So that means, as I said, hey, I've had exams, and instead of doing exams,
I also had a product I wanted to release. Thousands of people waiting for that product. So that was far more exciting for me at that time. And it's just, I just went with what excited me at that time. And I guess, it depends, right? I might have gone a different way if I stayed in college and, continue, and maybe I would be doing something else, but I don't know, because it's just what makes you happy, what you want. And it all comes down to the small choices you make. You're never gonna make a really big decision, but it's just, a series of small choices that eventually become one big change maybe. Thế trong lúc đó anh làm thế nào để thuyết phục, tại vì bố mẹ của anh đều là người Việt phải không ạ? Khi mà anh đưa ra cái quyết định đấy, chắc chắn là dù người Việt ở nước ngoài hay người Việt ở tại người Việt thì đều có một cái trong đầu là con mình sẽ phải học đại học và tiếp tục học đến hết. Thì làm thế nào để anh có thể thuyết phục được bố mẹ để đưa ra cái quyết định đấy ạ? Nó có khó khăn cho anh không ạ? It was hard. I didn't even communicate it with my parents at first, and they learned it, later. And I always try to sort of like go back, but it's just, it's a hard conversation that you're gonna have to have with your parents. And even now, looking at, I'm a father now, so even looking at future education for my daughter, it really depends on the circumstances. So if you clearly see that the person knows what they're doing, and and it doesn't have to be a percentage or a high success rate. So if you go to college, there's this high success rate that you're gonna be successful lawyer, doctor, working at a big corporation, whatever. But it's really about if that person knows what they're doing. So if I know that I really enjoy doing this, but maybe there is no high success rate, it's okay. I'm gonna fail, I'm gonna learn, and then eventually I'm gonna do something else and learn from my mistakes. But that's the important part, that allowing for mistakes, and making them, and having learning them. So sort of like that's the learning process. So even if but on the other hand, if there's a person who doesn't know what they want, maybe college is good for them, because it's going to help them realize what they eventually want to do, and sort of like meet the right people, and so it's really becomes sort of like a personality, and personal choice of is this person the person who knows what they want to do, and even if they fail, it's okay, because they're going to learn, or they do not know what they want to do, and then they go to college, and it's okay to figure it out later. That happens. Em nghĩ là em sẽ phải dịch đoạn này đến cho rất nhiều người hơn nữa, bởi vì có thể nó là một cái động lực truyền cảm hứng cho rất là nhiều bạn. Bởi vì sao? Bởi vì em rất thích cái câu nói mà anh vừa nói. If it's fail, it's okay to be fail. Like nếu mà nó thất bại, nếu mà nó sai thì cũng không sao cả, tại vì đấy là quyết định của mình, chính bản thân mình. Cái cách mà anh Hoang Anh đã thuyết phục với bố mẹ đó là con đưa ra quyết định đấy, thì dù nó có thành công hay nó thất bại thì con cũng sẽ nhận lấy, và con chấp nhận tất cả những cái xảy ra, nếu như mà tương lai có ra làm sao. Và thật sự là cái động lực mà để giúp anh có thể tiếp tục theo đuổi được cái decision đấy của mình ý, sẽ giúp được cho rất là nhiều các bạn trẻ. Bởi vì là có rất là nhiều bạn vì nỗi sợ sai, vì sợ thất bại, vì dù mình có đam mê, dù mình có động lực, nhưng mà có rất là nhiều nỗi sợ xung quanh làm cho mình không tiếp tục keep up cái spirit đó, keep up the motivation để mình làm ra được một cái thành quả gì đấy cho chính bản thân mình. Thì em chỉ muốn dịch lại tất cả những cái mà em cảm thấy rất là benefit for people who can listen to that. Và bố mẹ dành cho tất cả các bố mẹ để mình có thể nói chuyện một cách gọi là
clearly với bố mẹ và mình communicate được nó với cả bố mẹ để cho bố mẹ hiểu rằng là đó là quyết định sáng suốt, ít nhất là dù nó có fail hay là dù nó có successful thì nó cũng là quyết định sáng suốt của chính bản thân mình. Em rất là cảm ơn anh Hoàng Anh vì cái story vừa rồi rất là hay. Và tất cả các bạn, nếu như mà các bạn có cùng một cái suy nghĩ hoặc là có những cái thắc mắc gì hay là cần sự chia sẻ gì hay là cần advice gì từ anh Hoàng Anh vì câu chuyện college dropouts or everything related to Avocode hay là anh Hoàng Anh thì please let us know. Các bạn hãy comment ở phần phía dưới để cho chúng mình biết và anh Hoàng Anh có thể trả lời được câu hỏi nhé. Và bây giờ thì đến phần này là một cái phần game nho nhỏ của chương trình. Thì phần này thì em có một điều kiện bắt buộc, đó là anh phải trả lời bằng tiếng Anh, bằng tiếng Việt, bằng tiếng Việt. Ok. Em nho nhỏ thôi. Thì em sẽ hỏi anh 5 câu hỏi random và anh chỉ cần trả lời thành thật và in Vietnamese. Ok. Câu hỏi đầu tiên, nếu được chọn lựa giữa nhiều tiền hơn hay là có nhiều thời gian hơn thì anh sẽ chọn gì? Nhiều thời gian hơn, tại vì nếu mà mình có infinite thời gian thì mình sẽ find a way to make money. Bạn có thể mua freedom with money, like financial freedom. Thì but time, because eventually, tức là tiền thì mình có thể sau này, tức là thời gian mình không có thể mua được, và thời gian là very limited resource you have. But money, you can multiply and you can make that happen. So yeah, time obviously. Tiếng Việt anh. Thời gian. Câu hỏi số 2 là nếu bây giờ anh có một siêu năng lượng, anh hiểu không? Super power. Thì anh muốn có một cái năng lượng gì? Super power. Time travel. Time travel? To the past? Time travel. Both ways. Cả. Em cũng phải hỏi một tiếng Việt. Anh muốn về quá khứ hay là anh muốn đến tương lai? Anh muốn đến cả hai đúng không? Cả hai, đúng rồi. Câu hỏi số 3. Quyển sách yêu thích của anh là gì? Từ thế giới business hoặc là từ thế giới gì ạ? Có nhiều. Từ thế giới business thì có quyển it's called Hard Things About Hard Things by Ben Horowitz. Ông ấy là investor fund Anderson and Horowitz, và cái quyển đấy thì nói về những tức là khó khăn của founder và hard decisions founders have to make. Anh rất recommend quyển đấy cho các bạn đúng không? Hard Things About Hard Things. Hard Things About Hard Things. Ok. Câu hỏi số 4 ạ. Món ăn anh yêu thích là gì? Một gì ạ? Món ăn. Món ăn. Sao câu này có khó đến thôi vậy không anh? Anh có nhiều món anh thích lắm, nhưng mà món Việt Nam ấy, nếu mà nói về món Việt Nam thì một là nem hoặc là phở, nhưng mà không quyết định được, khó lắm tại vì nhiều món ăn ngon lắm. Mình có thể thấy là một founder rất là quyết đoán trên thương trường, nhưng mà khi mà chọn về món ăn thì rất là phân vân. Ok, câu hỏi số 5 là nếu bây giờ quay lại thời gian thì anh muốn quay lại khoảng thời gian nào? Tức là thời gian, tức là what time of history or thời gian, tức là my age or what was the question? Tại vì anh câu trước thì là anh muốn
có một chiếc time machine đúng không? Bây giờ em nói là nếu bây giờ anh có maybe future, maybe the next century is gonna be interesting. Tại sao ạ? We're gonna, as humanity, it's just very hard to answer, but tương lai bây giờ tức là mình đang đứng ở tức là on a verge of technology, all kinds of technology, and it's very interesting. That's why I want to look into the future. Tức là anh muốn biết được cái tương lai của công nghệ sẽ diễn biến ra làm sao. Yeah. That's right. Nhưng thật ra câu hỏi của em là anh đi về quá khứ. Thế thì bây giờ bonus thêm một câu hỏi nữa dành cho em. Em muốn hỏi anh đó là nếu bây giờ quay ngược trở lại quá khứ thì anh muốn quay trở lại khoảng thời gian nào nhất? Tức là thời gian quay lại, không phải là quay in the future. I don't know. I don't really know. It's I don't really have a preference. Okay. I've really been thinking about that. So whatever I say, it's just a lie because I really don't know. And yeah. And by the way, I encourage you people to say when you don't know things, you don't know. It's just say that you don't know them, and learn them if that's necessary. But saying I don't know, it's okay too. Yes, it's okay also. Yeah. Em cứ nghĩ là anh muốn quay trở lại khoảnh khắc em được lần đầu tiên nhìn thấy con gái của mình. That was a beautiful moment. I was crying. Oh, yes. It was 2 weeks ago. It's just amazing how life happens. It's just amazing, and that moment is, I will always remember that. But yeah, I wasn't sure about the question you were asking, but I guess I get it now. Yeah. Yes. I just guide you to the answer. Okay. Quay trở lại với cả chương trình tiếp tục, và phần 2 này thì chúng mình sẽ tiếp tục tìm hiểu thêm về hành trình của Avocode trong những khoảng thời gian tiếp theo, không chỉ là từ ý tưởng nữa mà còn là từ xây dựng để trở thành một công ty như thế nào. Và anh Hoang Anh đã cái hành trình của anh để đến được Silicon Valley và được gặp 500 startup, 500 startups ở Silicon Valley là một câu chuyện em nghĩ là anh cũng được truyền rất nhiều cảm hứng sau cuộc gặp gỡ đó, đúng không ạ? Thì trước khi mà gặp gỡ 500 startups thì cái idea hay là cái công ty của anh có những cái challenge gì không? So when we got into 500 startups, we already had a product. It was already making money, and we were a team of like 15 people. So there are 2 ways you're gonna get into Y Combinator or 500 startups. First, you're either from an Ivy college, so you worked for Yahoo, you worked for Uber, you studied at Yale, you studied at Harvard, and you're now starting a company. That's how you get into 500 startups or Y Combinator. That's the first option, which is only entitled to people who actually, it's very hard, right? But then there's a second option, which we did, was we actually built something. It has attraction. It looks like might be a successful, or a potential for success, because there are numbers already. There's something that you can already see, and you don't really have to predict too much. So that's sort of like the way we got into 500 startups. The challenges, all kinds of challenges we've had. I think how to turn a group of friends working together into a company. That's one of the hardest challenges, because when we got into 500 startups, we didn't even have a CEO, right? We just had, hey, you do marketing, you do product, you do design, and we build a product. And then 500 startups came, hey, you got to choose a CEO because it's going to be very important for the future.
it might not look that important right now because you're just a bunch of friends working together, building something. But eventually, when you get bigger, this role is going to be very, very important. So that's why you need to choose one. So my co-founders chose me. I was in charge of basically running, not the company. Like, you have people to help you run the company, right? But you run the fundraising process. You're the face of the company from the outside, inside, and sort of like that. So that was probably one of the biggest challenge, how to turn whatever, like a group of people into a company, with processes, with setups, with teams, leadership, management, how to set up structure, and while maintaining a company culture, because company culture is one of the, I think, most important thing when it comes to hiring. And I think it was very, very important for us at the beginning as well, because a group of friends, that's an amazing culture, right? You just hang out, you go out together, you build together, you code, you design together, and it's just a lot of fun. There is no motion between, hey, you're the boss, I'm the employee. So the culture is something we built on. And then how do you maintain that culture while building, turning this into a company, and having bosses, managers, team leaders, and stuff like that. So that's challenging. Có một câu hỏi mà em nhận được từ các bạn khán giả từ trước khi lên sóng chương trình này, đó là tại sao anh lại từ Czech mà anh lại phải tìm fund ở bên Mỹ mà không phải là tìm ở xung quanh Czech hay là những nước ở quanh châu Âu ạ? There is very little, or now it's slightly better, but still there's like 1 or 2 funds in the Czech Republic. And then you want to go to when you're playing I don't know, when you're playing hockey, ice hockey, I don't know if you can relate to that, but maybe if you're playing football or baseball or something like that, you want to go to the first league, right? You don't want to go to a local league in the Czech Republic. You want to play the NFL, the NHL, the NBA basketball, right? You want to play the first league. So that's why you need to go to Silicon Valley, because that's where it's happening, where most of the most valuable companies are, also most of the investors are. And I'm not saying that it has to solely be in Silicon Valley. There are great investors here in Europe, but it's just very different when you go to Silicon Valley and you see all the motion and the ecosystem there. Dạ. Thế làm thế nào để anh có thể đặt được một chân lên đến Silicon Valley và được gặp gỡ các investor ở đó? 500 startups is the answer. They help you a lot with everything. So when you have a label 500 startups, it's just a door opener. It's just, hey, we're in 500 startups current batch. You want to talk? Yeah, sure, we'd love to talk. So having that batch helps a lot. Anh có thể chia sẻ 3 bài học mà anh học được từ 500 startups và trong quá trình làm việc với 500 startups được không ạ? So the three biggest lessons. So I think the biggest lesson is I learned how to pitch, how to talk, do public speaking. That was very, very hard exercise that I had to do at 500 startups, and it was terrifying at that time. But public speaking is just acting, and you rehearse, right? So I learned that, and you can learn that too. So that's one of the best thing I've learned from 500 startups. The 2 other stuff is that I brought a network of people I can work with. That's amazing, like mentors, advisors. We worked until today, by the way, and sort of the name, of course, but that only lasts during the batch, and now it's just like, hey, yeah, we did went through 500 startup, but that was so long time ago, and but the network of people is also a big value you can take out of the process. Như vậy thì 2 bài học mà anh có được từ khi mà tham gia với 500 startups
cũng là hai skills em nghĩ là quan trọng nhất đối với cả những người làm startup. Cái skills thứ nhất đó là public speaking, mình phải pitching, mình phải nói chuyện, mình phải làm thế nào để thuyết phục được với cả investor để đầu tư vào với cái ý tưởng, cái dự án của mình. Với cái thứ hai nữa, bài học thứ hai nữa cũng là cái skills rất là quan trọng đối với cả những người làm startup, đó là networking. Nếu networking is king in startup world, right? Nếu mà không có network, nếu It mà không helps a lot. nếu mà không có mạng lưới, mọi người xung quanh thì thật sự là startup rất là khó khăn để có thể improve, để có thể develop được. Thế thì cho em hỏi là anh có mentor không ạ? Trong quá trình làm startup anh có mentor không ạ? Anh có. We have a lot of advisors, and without them, it depends on what stage of the company you are. You bring on different advisors, and it all goes down to, like, having an advisor is great. You can either pay them with money or you can pay them with equity. There isn't a right or wrong answer. It really depends on who that person is and what they can give you. But yeah, we have a lot of advisors from 500 startups, from former companies from 500 startups, and having more advisors, it, like, not too many, because then you have so many voices telling you to do different things, but it's good to have a few to give you a point of view on, you know, whatever you're building, and having sort of like a recurring cadence to give you guidance, to tell you, okay, you're at this stage of the company, I was there too, and I did this and that to prevent this and that. So there's always a good thing to have people who has done this before help you, because they've done it before, right? Anh có, khi mà có những người mentor thì anh có những cái tiêu chí để chọn ra mentor không ạ? I usually, it's through a recommendation. So I never worked with someone who I didn't get a warm introduction from someone I trusted. It's always been someone I trusted. I know that they're incredible, they're amazing already, and they recommended, hey, this guy is really good at that, and I think he can help you. And that's the way to do it. Like, and that's how 500 startups is so helpful, because there's so many great people around that. And then one of the partners tell you, hey, I know this advisor. Hey, he did that for this company, and they're amazing. You want to talk to them, and then, you know, then you start working and you realize it's really good. That's one of our current advisors. You know, we got that introduction from one of the partners at 500 Startups. So it's always good to go through that network to pick the right people, because there's so many bad advisors that I know of. Thế có thể thấy là để mentorship hoặc là networking là những thứ vô cùng quan trọng đối với một startup. Bởi vì là network đã giúp anh có được rất là nhiều các cái advice cũng như là của những người đi trước, làm thế nào để có thể overcome cái challenge mà anh đang gặp phải. Bởi vì có thể những cái người mentor như vậy họ đã trải qua rồi và họ cho mình rất là nhiều các cái bài học mà mình có thể học hỏi được từ họ. Vì vậy những bạn nào mà có mong muốn khởi nghiệp hay là mong muốn start up thì việc mở rộng networking là một việc vô cùng quan trọng, và VSNE cũng có thể giúp được các bạn khi mà connect được rất là nhiều người. Ví dụ như anh Hoang Anh đã chia sẻ những cái khó khăn và cách anh vượt qua những cái khó khăn đấy. Như việc là tìm lấy một mentor cho mình cũng là một bài học mà chúng ta cần phải học và chúng ta cần phải improve cái đấy, đúng không ạ? Quay trở lại nữa thì em được biết là 500 Startups cũng có rất là nhiều những cái series có thể kiểu training, develop, personal development coaching, something like this. Thì để từ một designer, anh học từ design và anh trở thành một CEO, anh có gặp khó khăn gì không? Có những cái thử thách gì anh đã gặp phải khi một người không học từ business background và trở thành một người làm management? I always like to learn stuff, and that's how eventually
sort of like a transition from being a designer to a CEO. And I know that there's also one question around what skill should a CEO, like what must have skill a CEO must develop. And I think that answer is it depends on what you're good at. So encourage what you're good at and outsource, or bring people that are better in the things that you're not good at to help you with that. So if you're really good with finances, okay, you can be the CEO who runs the finances, but maybe it really depends, right? But the role of the CEO is really being the connection of the outside and the inside of the company, being able to give the vision and sort of the guidance to the people, that the team managers and team leaders to help you run the company, because you're not going to be the one who is going to be making decisions around what product feature you're going to build. You're going to have to find really good people at that, doing that, and trusting them, and then maybe giving them guidance and giving them sort of like where to go and the overall vision. But I think an ability to having smarter people around you is sort of like the way to go. So realizing what you're good at and what you're not good at, and finding the right people to help you build that business. So so there's this like story one of our advisors told, that there's like an automatic city someone was building from Lego, and your role is the builder, right? He's not going to be the one who is going to let the trains run, or the mayor of the city or anything like that, but they're going to be they're going to be looking at the processes, looking at what works and what doesn't, and then sort of like being an outside builder to make and the company is the city, right? So making that city, the company, run smoothly to grow, and having the right people in the right positions to help it run. Grow, yeah. Bạn admin cũng vừa cho mình biết, đó là câu hỏi của một trong những bạn đang theo dõi chương trình. Bạn có hỏi anh là điều quan trọng nhất hay là phẩm chất quan trọng nhất của một CEO cần có hoặc cần học là gì? Anh cũng vừa trả lời rồi, nhưng anh có muốn trả lời thêm để cho bạn khán giả, bạn Phương Thảo của chúng ta có thể hiểu rõ thêm được không ạ? Theo anh thì I think like eventually as a CEO you will also need to learn how to communicate, how to publicly speak, because that's you're gonna do a lot of that. If you look at like Mark Zuckerberg, for example, he was a terrible public speaker. When Facebook was 2010, he was a terrible public speaker, but now I guess he's got a lot of good advisors, good teachers that taught him, and now he's sort of like, even now and Elon Musk is also a horrible public speaker, by the way. But that skill I think might be beneficial in the future. But really it's just about realizing what you're good at and enforcing that. Rồi, hy vọng câu trả lời của anh Hoang Anh đã có thể phần nào giải đáp được cho câu hỏi của bạn Phương Thảo, đúng không ạ? Public speaking sẽ là một trong những public speaking là nói chuyện trước đám đông, hoặc là khả năng thuyết trình, sẽ là một cái kỹ năng vô cùng quan trọng mà một CEO cần học và cần improve. It's gonna help you, but it doesn't necessarily mean that if you're not a good speaker, you're not going to be successful, because there are plenty of examples of horrible good CEOs that don't do public speaking well. But you're just gonna have to enforce what you're good at. Ok, rồi, có thể là có rất là nhiều câu hỏi mà các bạn đang rất là mong muốn anh trả lời, vì vậy bây giờ Hà xin được phép không hỏi anh thêm câu nào nữa, mà bây giờ sẽ là phần mà các bạn sẽ đặt câu hỏi cho anh. Đây có một câu rất là dài. Hiện nay em đang gap year sau 2 năm học đại học ở Việt Nam vì cảm thấy không phù hợp. Em đang ở Đức và có ý định học
về công nghệ, cụ thể là IT, và năm sau anh có thể cho em một lời khuyên về kiến thức, về sự chuẩn bị, về kỹ năng cần có cho sự khởi đầu mới này không ạ? Anh hiểu câu hỏi không hay là cần em phải summarize Không, lại? anh hiểu. The best way to learn, or Anh có even thể trả lời câu hỏi này bằng better, tiếng Việt được không? Tại vì có um, thể rất là nhiều bạn, tại vì em nghĩ là cái băn khoăn của bạn này cũng là băn khoăn chung của rất là nhiều bạn trẻ, rất là mong muốn switch ngành sang IT, và anh là một người đã trong ngành IT rất là lâu rồi, vì vậy anh có thể giúp cho các bạn có thêm sự có lời khuyên nào cho cái sự việc này được không ạ? để trả lời câu đấy, just do it. Vì mình có thể học rất nhiều từ cái thất bại của mình, và mình có thể, tức là you know, just do it because you're gonna learn, and you know, realize what work and what doesn't. I've learned a lot of things by just, you know, just going and just doing it and failing, a lot of failing, and then something works, something's gonna work out. So just do it. Okay. Don't be worried about failure, because you're gonna fail, but who's gonna care about your failures when you're gonna when you're going to be successful? No one's really looking at how many fails someone has done to become successful, because I think, like, don't be afraid to failure. There isn't really a good way or a good recipe to prepare for anything. Like there's just things happen and you're gonna fail. I think the best way to learn is by failing. Rất là hay đúng không ạ? Hôm nay mình được trò chuyện với một người thật sự là một founder không có một cái năng lượng rất tích cực về việc không sợ sai. Các bạn cứ làm đi, nếu mà sai hay đúng không quan trọng, đúng không ạ? Cái quan trọng là mình thực sự làm nó, được thực sự trải nghiệm nó, và cái mà bài học lớn nhất mà mình có thể học được đó là bài học đứng lên sau khi mình thất bại. Anh Hoang Anh là một điển hình ví dụ, vì vậy là bạn Khang Minh, nếu như mà bạn mà có mong muốn đổi ngành thì cứ làm cái đã, rồi sau đó mình sẽ tìm ra được rất nhiều bài học sau khi mình thực sự làm và chuyển ngành sang IT. Ok, cho mình xin câu hỏi tiếp theo nhé. Của một bạn bạn Trần. Khách hàng bắt đầu. Anh làm thế nào để tìm được khách hàng lúc ban đầu? There's lots of ways to do this. I know a lot of companies who's done it differently, but how we did it, we launched a website talking about that product while we didn't have that product, having people sign up for that product, and that way we built anticipation of there's going to be an amazing product someone's working on, and you know, I want to learn more about it. We built a huge mailing list out of that, and then we just email them, hey, this is the product, here's how you buy it. So that's how we did it, but there's so many other ways to do it, and I think it really comes down. So when you're building a product, you need to address a problem, a niche problem that a group of people have, and also you have to design some distribution aspect to that product. So are they going to share that product with other people so they learn about that product, and eventually more and more people, and you build like a snowball effect. That's, you know, it really depends on what product you're building. If it's B2B, B2C, there's so many different ways to find first customers, but this is how we did it. We just, you know, launched a landing page, put it into channels that we thought are relevant, like Hacker News, Twitter, like Facebook groups, I don't know, whatever, like different type of like blogs and stuff like that. But yeah, it depends on what type of product and what type of things you're building. Ok,
Rồi, hy vọng câu trả lời của anh Hoàng Anh vừa rồi đã giải đáp phần nào câu hỏi và thắc mắc của bạn. Khán giả có một câu hỏi mà em nhận từ trước khi chương trình diễn ra và em cũng muốn hỏi anh vì bạn rất quan tâm đến công việc hiện tại và tương lai của Avocode trong quá trình Covid này có mang lại điều gì khó khăn không hay là nó mang lại nhiều thuận lợi hơn cho doanh nghiệp của anh? So we aren't in the hospitality industry. We're not in the transportation industry, so therefore we're not that heavily affected by the COVID crisis. However, we do have customers in transportation and hospitality business industries as well. So we saw that less people buying our subscriptions from those industries. So some of the growth was slowed down, but we saw also other people wanting to work more remotely. So having a platform like Avocode was just something they care about. But in terms of like the future of the new products that we're working on, so we built a platform to for people to collaborate on design. What's next that we're building is allowing companies to build their own products, their own solutions, their own software on top of our platform. So making our technology available. So we're going to be launching an API for designs. So companies can utilize this API product to work with design in a different way than with just a UI, making the workflow even more automated, and basically making design more open so developers can build amazing products, amazing tools on top of the design. So it's just not innovation by a few companies in the world, but anyone can build, making design more democratic, more open. That's how we look at the design space. Đó là cách mà anh Hoàng Anh trải qua một cái tạm gọi là crisis management, right? Tức là khủng hoảng thì lúc nào cũng xảy ra, và những cái ở tương lai thì chúng ta cũng không bao giờ có thể đoán được trước. Tuy nhiên thì mình đón nhận nó như thế nào và cách mình giải quyết cái khủng hoảng hoặc là cái problem đó ra làm sao, thì đó là cái mà chúng ta có thể học hỏi được, đúng không? Chắc là câu hỏi vẫn còn một câu hỏi nữa, chắc đây sẽ là câu hỏi cuối cùng bởi vì chương trình của chúng ta cũng đã hết thời gian rồi. Câu hỏi này tiếp tục đến từ bạn Phương Thảo. Rất cảm ơn bạn Phương Thảo rất là nhiệt tình đặt rất nhiều câu hỏi đến cho chương trình. Em muốn hỏi anh Hoàng Anh là một trong những câu hỏi đáng nhớ nhất mà investor từng hỏi anh là gì, và anh đã trả lời câu hỏi đó như thế nào? So the question is, what was the most interesting question I got answered? I'm just thinking, there's so many questions investors ask. Tại vì có thể là bạn trẻ này cũng đang ở trong quá trình cần phải đi pitching với cả investor và rất là muốn học hỏi kinh nghiệm từ anh. Like, I don't think the questions that investors ask are that important. Like, of course, and they're gonna ask you, what's the future of product, how you're growing, and how do you plan on growing and stuff like that. But when you talk to investors, like at the beginning, it's hard because you don't have money, right? But eventually, when you have a product, maybe a team, and you need to grow more, the questions that you need to be asking yourself is, do I want to bring on investors, or I do not want to bring on investors? Because there's so many other ways to finance a company. So it's not just through venture capital. There's so many other options. So I think I would twist that question to what do you want to do with your company? Because most of the startups stay in the mindset of, hey, I want to build a company and become a unicorn. That's $1 billion company. You got to go IPO or grow really big, and someone
buys you for more than $1 billion company. That's the only case when venture capital makes money and makes sense to raise on. So it's very, very hard to, and there's so many other successful stories of companies selling for $10 million, $50 million, and $100 million that no one really looks at. But at the end of the day, it makes the founder happy. It makes them, that's what they wanted. So I want to twist that question to what do you want to do with the company? Do you really want to build a unicorn, $1 billion company, or do you want to you're going to be happy with a $100 million company? But that type of questions will help you realize if you want to raise from venture capital or you want to do something else, right? So yeah, building I do think like building startups is not really for everyone, although it's so appealing by so many by showing successful people successful billion-dollar companies, but no one is actually looking at those 99% of failed startups, which are also interesting. There's so many things you can learn from them, and eventually maybe some of those failed companies will become a successful company, and it doesn't have to be a billion-dollar company. It could be a profitable company worth of $50-100 million, and it's still okay and it's still successful, right? So it's really about a personal question of what do you want. There's a twist here. Tức là thay vì việc anh trả lời những câu hỏi của investor mà việc anh đặt ngược lại câu hỏi, cái expectation dành cho investor cũng là một cái mình tạo rất ấn tượng cho investor. Và chương trình rất là tiếc bởi vì 1 tiếng trôi qua rất là nhanh. Thật sự là nếu như mà chương trình vẫn còn, em còn rất là nhiều câu hỏi dành cho anh bởi vì quá trình làm 6 năm để gói gọn lại chỉ trong 1 tiếng dành cho các bạn trẻ mong muốn khởi nghiệp và đam mê về startup lắng nghe thì thật sự là còn rất là ít. Rất là cảm ơn anh Hoang Anh đã dành thời gian ngày hôm nay để chia sẻ góc nào đó trong hành trình vừa qua của anh. Và rất cảm ơn các bạn khán giả và rất là mong muốn là các bạn đón nhận cái concept chương trình bằng 2 ngôn ngữ như ngày hôm nay của mình. Bởi vì sao? Bởi vì là có rất là nhiều người Việt trẻ tài năng đến là người Việt, tuy nhiên thì họ đã sinh sống và lớn lên ở nước ngoài rất là lâu rồi. Vậy nên là tiếng Việt thật sự là nó không chẳng hạn như là các chị mà muốn trả lời mà để cho các bạn thật sự hiểu được cái câu chuyện và mong cái truyền tải mà các chị mong muốn thì nên được trả lời bằng tiếng Anh. Vì vậy nên là chúng mình rất là khó để có thể tránh khỏi và mong các bạn vẫn rất là enjoy cái chương trình và mọi câu hỏi sau đây hoặc là góp ý xin gửi về hòm thư hoặc là Facebook của VSNE và chúng mình rất là mong đón nhận sự ủng hộ của các bạn trong các số tiếp theo. Anh Hoang Anh có lời nào muốn nói lời cuối cùng trước khi tạm biệt các bạn? Em muốn cảm ơn các bạn và hôm nay đã tham gia và anh cũng thấy rất chi là hay và anh muốn cảm ơn Hà. Moderation của Hà rất chi là tốt nên anh muốn cảm ơn. Đấy. Và anh cũng muốn chúc mọi người và khán giả là nếu có gì khó khăn thì không nên sợ vì việc thất bại, vì cái việc đấy rất chi là I encourage failure because that's the way how to learn. Sorry for my Việt English language. Việt English. Yes. Rất là hay. Hôm nay chúng ta gặp một khách mời vô cùng thú vị và học được rất là nhiều bài học từ anh Hoang Anh. Cảm ơn anh rất là nhiều một lần nữa vì đã nhận lời tham gia VSNE và rất là mong rằng nếu mà trong tương lai còn những số tiếp theo và các bạn startup rất là mong muốn có những bài học nào thì em rất là mong được gặp anh lần tiếp theo. Và các bạn hẹn gặp lại các bạn trong số tiếp theo của TALKSPACE tháng 11 nhé. Xin chào. Anh sẽ cảm ơn. Bye bye. Bye bye.